Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn về Notion, một công cụ hữu ích dùng để ghi chép, lập kế hoạch và quản lý thông tin một cách hiệu quả. Ưu điểm lớn nhất của Notion là mọi thông tin bạn muốn lưu trữ có thể tập trung về một nơi, nên khi cần, bạn có thể tìm lại thông tin nào đó rất dễ dàng. Trong video này, mình muốn giới thiệu đến các bạn mới bắt đầu cách tạo tài khoản, tạo các trang và các tính năng cơ bản nhất trong Notion. Nào chúng ta cùng bắt đầu nhé! Đầu tiên, chúng ta sẽ truy cập trang notion.so, sau đó chọn nút Try Notion Free. Các bạn có thể tạo tài khoản với Google, Apple hoặc email cá nhân. Nếu các bạn tạo trang cá nhân thì chọn For Myself nhé. Và đây sẽ là trang Notion của bạn với một số template, biểu mẫu, mặc định được sắp xếp ở cột bên trái. Ví dụ như trang Quick Note hoặc là trang Personal Home. Các bạn cũng có thể sử dụng một số template có sẵn của Notion, ví dụ như Class Notes hoặc Grade Calculator. Để tạo trang mới, chúng ta sẽ click vào nút New Page ở cuối cột bên trái, sau đó gõ tên của trang. Các bạn click vào Open as Page để phóng to trang này. Các bạn chọn icon cho trang tùy thích. Mình sẽ chọn icon ngôi nhà cho trang dashboard này. Các bạn cũng có thể chọn ảnh cover từ thư viện Gallery có sẵn, hoặc tải ảnh từ máy tính, hoặc dán đường link ảnh trên Internet, hoặc chọn ảnh theo chủ đề từ Unsplash. Các bạn click vào Change Position để thay đổi vị trí ảnh cho phù hợp. Và đây là trang mà bạn vừa tạo ra. Các bạn có thể click vào nút mũi tên để ẩn cột bên trái và click vào biểu tượng 3 chấm phía trên bên phải để thay đổi phông chữ, thu nhỏ chữ hoặc mở rộng trang toàn màn hình. Các bạn gõ dấu gạch nghiêng để hiển thị các tùy chọn cho khối, ví dụ Text để nhập văn bản, hoặc Page để tạo trang con trong trang hiện tại. Các bạn click vào dấu cộng để tạo block tiếp theo, ví dụ như To-do list, Khi các bạn nhấn Enter thì To-do list tiếp theo tự động sẽ được tạo ra. Các bạn có thể chọn Heading hoặc gõ phím tắt, gạch nghiêng và H để tạo tiêu đề. Ngoài ra chúng ta có thể chọn Bullet List hoặc gõ phím tắt và phím Space và Number List. Trong Toggle List, các bạn có thể kéo thả các block bên ngoài để đưa vào đây. Các bạn có thể chọn Quote hoặc Divider sẽ tạo một đường kẻ ngang để phân chia dòng. Cuối cùng, chức năng Call Out giúp các ghi chú được nổi bật hơn. Ngoài ra, một số chức năng khác mình sẽ giới thiệu trong các video sau với ví dụ cụ thể hơn. Và các khối database mình sẽ giới thiệu chi tiết hơn ở phần tiếp theo. Đầu tiên là database dạng table. Sau khi tạo database, mình sẽ đặt tên cho nó. Các bạn click vào ô ở cột đầu tiên để đặt tên cho dòng dữ liệu. Để tạo cột mới, các bạn click vào dấu cộng. Có rất nhiều loại thuộc tính hay property như text, number, vân vân. Ngoài ra còn có các loại advanced, mình sẽ giới thiệu trong các video khác nhé. Để cho dễ hình dung, mình sẽ chọn cột thứ ba là dạng date. Một tip mình muốn chia sẻ cho dạng select là các bạn chọn định dạng text trước, rồi nhập các tag cắt nhau bởi dấu phẩy.
Sau đó đổi định dạng text thành multi-select hoặc select. Mình click vào các ô cần nhập để chọn nội dung mong muốn. Từng dòng dữ liệu có thể tương ứng với một trang con trong database. Các bạn click vào Open, chọn icon hoặc cover tùy thích. Tiếp theo, các bạn có thể thay đổi chế độ xem dạng table sang các chế độ khác như bold. Các bạn có thể thay đổi tag của từng dữ liệu bằng cách kéo thả vào các cột tương ứng. Khi click vào biểu tượng 3 chấm, chọn Properties, các bạn có thể ẩn hoặc hiển thị các loại thuộc tính. Trong Card Review, các bạn có thể chọn Page Cover để hiển thị ảnh cover. Tiếp theo là chế độ Timeline. Các bạn đưa con trỏ vào cạnh của một task và kéo qua trái hoặc phải để thay đổi ngày. Trong chế độ Calendar, các bạn có thể xem tất cả nội dung công việc trong từng tháng. List, danh sách, là chế độ hiển thị tinh gọn nhất. Tương tự, các bạn vào Properties để chọn thêm hoặc ẩn thông tin hiển thị. Và cuối cùng là chế độ Gallery View. Gallery thích hợp cho việc trình bày hình ảnh nên mình sẽ vào Card Review và chọn Page Cover. Nếu muốn kết nối dữ liệu trong trang vừa rồi và một trang khác phải làm như thế nào? Đầu tiên, bạn vào trang cần kết nối, gõ dấu gạch nghiêng và chọn Create Link Database. Chọn database mong muốn. Mũi tên phía trước tên khối dữ liệu thể hiện database đang kết nối với một database khác. Cách thứ hai, các bạn nhấn chuột phải vào ký hiệu 3 chấm bên trái dữ liệu, chọn Copy Link. Dán hoặc nhấn Ctrl và V vào dòng bên dưới, chọn Create Link Database. Để đồng bộ dữ liệu hiển thị, mình gõ Sync Block. Kéo thả database mong muốn vào khung màu đỏ. Bất kỳ thay đổi trong Sync Block hoặc dữ liệu ban đầu sẽ tự động đồng hóa giống hệt nhau. Đầu tiên mình sẽ chọn chế độ Text và chọn màu cho dễ phân biệt. Các bạn chọn Duplicate để tạo block giống với block có sẵn. Các bạn nhấn và kéo thả biểu tượng đầu dòng đến phía ngoài cùng bên phải dòng thứ nhất. Các bạn kéo thanh phía giữa qua trái hoặc phải để thay đổi độ rộng của cột. Mình có thể gõ nội dung vào các cột này. Làm cách nào để chia hai cột phía dưới column 1? Các bạn không thể làm theo cách cơ bản mà mình vừa hướng dẫn. Đầu tiên, các bạn phải tạo một trang phía dưới và chia cột trong trang này trước. Sau đó trở về trang vừa rồi, click vào biểu tượng đầu dòng, chọn Turn into Heading và xóa dòng heading này đi. Tương tự, các bạn có thể thay đổi độ rộng của cột. Vậy là chúng ta có thể chia cột trong cột rồi đó. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nếu thấy thông tin bổ ích, các bạn hãy nhấn nút like, subscribe và chia sẻ nhé. Chúc các bạn một ngày làm việc hiệu quả. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.